Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món bánh mà Diễm rất là thích, có nguồn gốc từ miền Bắc của Việt Nam. Đó là món bánh cốm. Thì bánh cốm á, nếu mà mình dùng đúng cái cốm mà từ ngoài Bắc á, thì nó sẽ ngon. Bên đây thì cốm nó bán không có được ngon, nhưng mà mình cũng làm mình ăn cho đỡ nhớ đó. Thì Diễm chia sẻ hai cái cách làm. Một cách làm rất là đơn giản và ra bánh cũng ngon, và một cách làm thì làm cho cái bánh của mình nó nhuyễn, nhìn nó đẹp hơn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh cốm với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi làm cái nhân đậu xanh. Thì Diễm có 100g đậu xanh Diễm vo rửa cho sạch. Mình cho vào 400ml nước, mình cho nước nhiều để nấu cho cái đậu nó nhuyễn hơn. Diễm cho vào 1/5 muỗng cà phê muối. Mình bật bếp lên thì mình đã nấu cho cái phần đậu này nó sôi á. Khi nước sôi thì mình hạ xuống cái lửa trung bình, mình không đậy nắp nha, và mình hớt bọt cho sạch. Và mình cũng nấu ở cái lửa trung bình này cho tới khi mà mình thấy cái lượng nước nó rút còn xăm xắp mặt đậu á, thì lúc đó mình mới hạ lửa xuống. Thì cái cách nấu đậu xanh cũng có nhiều cách nấu ha, tùy mình. Thì Diễm hay nấu cách này nhất. Mình nấu ở cái lửa nhỏ ha, khoảng 20 phút á, đậy nắp lại thì cái đậu của mình nó chín. Đây là 20 phút đậu đã chín rồi. Thì bây giờ Diễm đi xay liền luôn. Mình đừng có đợi lâu, tại đợi lâu nó bị khô lại đó. Diễm dùng cái máy xay cầm tay, mình xay cho nhuyễn là được. Bắt một cái chảo lên bếp, Diễm cho vào 90g đường phèn, 100ml nước. Bật bếp lên á, mình nấu cho cái đường phèn nó tan. Khi mà cái nước vừa sôi thì mình hạ xuống nha, tại vì nước sôi quá thì nó bốc hơi cái lượng nước bớt đó. Mình đảo nhẹ tay cho đường nó tan hết. Khi mà mình thấy đường tan hoàn toàn rồi thì mình mới cho thêm dừa sợi vào. Thì Diễm có 50g dừa sợi. Có dừa sợi vào làm cho cái nhân của mình ăn nó vừa thơm mà nó cắn trúng miếng dừa rất là ngon. Mình nấu ở cái lửa trung bình á, mình nấu làm sao cho mình thấy lúc nào nước nó cũng sôi á, trong vòng 2 phút, giúp cho cái dừa của mình nó chín kỹ thì mình để cái nhân được lâu hơn. Sau 2 phút thì Diễm cho cái phần đậu xanh mình đã xay nhuyễn vào, mình tán ra và bắt đầu mình xào nhân. Thì cái nhân này xào cũng nhanh lắm. Mình để cái lửa trung bình á, bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 6,5 á, Diễm xào chính xác 8 phút á. Lần nào cũng vậy, Diễm thấy 8 phút là ra cái nhân này nó ngon nhất. Sau 8 phút á, mình nhắc khỏi bếp thì mình đảo sơ rồi Diễm cho vào đây cái tinh chất nước hoa bưởi. Còn nếu mà mình không có thì mình cho tinh chất vani cũng được, giúp cho cái nhân của mình nó thơm và nó ngon hơn. Cho tinh chất hoa bưởi vào thì mình trộn lên cho đều. Mình để cho cái nhân này nó nguội thì Diễm lấy cái màng bọc thực phẩm nó Diễm đậy lên trên cái mặt nhân để đậu xanh của mình nó không có bị khô. Ở đây Diễm có cái này là bên đây nó gọi là cái bao để bọc bánh mì á, phù sa mình kiếm trong siêu thị là có. Thì mình cần 13 cái miếng ni lông, cái kích thước của nó là 20x20cm. Thì một cái túi ni lông này á, Diễm làm được 4 miếng ha. Mình chuẩn bị sẵn để tí xíu mình gói bánh. Bây giờ mình đi làm cái vỏ bánh. Thì ở đây Diễm có cái cốm dẹp màu trắng này. Nếu mà mình có cốm dẹp màu xanh mình xài cũng được, thì cái màu nó sẽ đậm hơn thôi. Thì cái cốm dẹp này mình mua trong cái tiệm châu Á là có ha, Diễm thấy chỗ nào cũng có bán hết. Thì bây giờ Diễm chia sẻ cái công thức bột thứ nhất trước. Thì mình sẽ mang cái cốm dẹp này đi, mình rửa sơ lại. Thật ra Diễm thấy cũng không cần ha, nhưng mình rửa sơ lại và mình để cho nó ráo nước chừng 1 phút thôi nha, đừng để lâu thì cái cốm dẹp nó nở. Diễm sẽ dùng cái cối xay và cái lưỡi dao bằng sắt này nè, Diễm xay cái cốm dẹp này ra cho nó nhuyễn bớt. Tại vì nếu mà mình không xay á, thì lúc mà mình xào á, mình sẽ nhìn thấy cái hạt gạo nhiều, nó không có mướt. Diễm cho vào 150ml nước lá dứa. Thì Diễm xay 40g lá dứa với lại 160ml nước. Bật máy lên đó thì mình xay làm sao cho cái hỗn hợp này tức là nó không có thiệt nhuyễn được, nhưng mà mình cũng xay cho nó nhuyễn bớt đó. Mình xay khoảng từ 2 tới 3 lần, mỗi lần 30 giây. Mình xay thì mình cũng mở ra, mình quết lại á, cho cái máy xay mình nó dễ xay hơn. Cái công thức thứ hai á, Diễm sẽ chia sẻ lúc sau á, thì mình không có cần xay ha. Còn cái này mình xay cho cái bánh của mình nó mướt, nó đẹp. Đó, xay là như vậy, mình thấy nó cũng chưa có nhuyễn đâu ha. Bây giờ mình sẽ bắt một cái chảo lên bếp. Thì mình dùng cái chảo chống dính nha, để mình xào á, thì nó dễ dàng hơn. Diễm cho vào đây 200ml nước, 80g đường phèn. Mình cũng nấu cho cái đường và nước này nó tan ra nha.
Khi mà đường tan hết rồi thì mình chỉnh lửa lên cho cái nước nó sôi ha. Nước sôi mình mới cho cái phần cốm dẹp vào. Cho cốm dẹp vào hết á, thì mình đảo cho cái cốm dẹp nó thấm đều với nước luôn á. Mình sẽ để cái lửa giống như lửa trung bình đi, tại vì cũng khó, tại vì mỗi bếp khác nhau á, mình để làm sao cho mình thấy lúc nào cái cốm dẹp của mình nó cũng sôi á là được. Khi mà đều hết á thì Diễm sẽ cho vào 165ml nước cốt dừa. Và bây giờ mình tiếp tục mình xào khoảng 5 phút nữa nha. Đó, lúc nào mình thấy cái cốm dẹp, cái nếp này của mình là nó cũng sôi như vậy. Mình cứ đảo lên. Ở đây Diễm có cái hũ dầu dừa này thì Diễm thấy cái hũ dầu dừa này nó rất là thơm, và Diễm để ý là nếu mà mình mua cái loại mà ép lạnh á, thì cái mùi nó sẽ thơm hơn cái dầu dừa ép bình thường. Thì mình cho vào 1 muỗng canh dầu dừa nha. Cho dầu dừa vào á, thì mình tiếp tục mình xào khoảng từ 10 cho tới 12 phút nữa thì cái phần bột của mình hoàn thành. Thì cái bột này nó rất là dẻo và giống như là nó hơi nhão luôn ha. Khi mà bột mình thấy nó đã chắc hơn và nó dẻo á, thì Diễm nói cái thời gian á, là khoảng từ 10 cho tới 12 phút á. Mình nhắc khỏi bếp thì mình cũng đảo và mình để cho nó nguội khoảng 15 phút. Trong vòng 15 phút đó lâu lâu mình nên trở đều cho cái bột không bị khô. Vì nhân á, thì mình sẽ chia ra làm 13 viên bằng nhau, mỗi viên là 25g. Mình vo tròn xong mình ấn cho nó dẹp dẹp á, thì mình sẽ dễ dàng để mình tạo hình hơn. Quay trở lại với cái phần bột á, thì Diễm có nói á, lâu lâu mình nên mình đảo như vậy nè. Thì á, khoảng 15 phút á, lúc mình kiểm tra mình thấy nó còn ấm tay là bắt đầu mình đi tạo hình được. Mình không nên để cho thật nguội, cái bột nó sẽ cứng hơn nha. Mình lót sẵn sàng cái ni lông á, để gói bánh ở đây. Và bây giờ mình đeo bao tay vô nha, tại vì không đeo bao tay là không có gói được. Mình sẽ ngắt ra một cái cục bột. Đó, như vậy mình sẽ kéo nó ra cho cái độ dày khoảng cỡ từ 4 đến 5 cm đó, mà mình để cái viên nhân vô giữa, mình úp ngược lại và mình dùng cái ngón cái và cái ngón trỏ của mình đó, mình nặn cái cục bột ra. Thì cục bột này nó khoảng cỡ 40g á, Diễm thấy nặn cách này thì dễ dàng hơn, mình không có cần cân chính xác là cái bột bao nhiêu. Sau đó mình để xuống và mình dùng cái lòng bàn tay của mình ấn cho nó vừa dẹp thôi nha, không phải thật là dẹp. Và mình xếp từng góc lại. Mình cứ xếp lại thôi, mình chưa có cần tạo cho nó thành cái hình vuông bây giờ. Nếu mà mình tìm được cái giấy gói mà nó cứng hơn á, thì cái bánh nó dễ gói hơn và cũng đẹp hơn. Đó, mình cố gắng hai cái cạnh hai bên này mình gấp cho nó vuông vuông tí xíu, thì cái bánh của mình á, lúc nữa mình ấn xuống á, thì nó ra cái hình vuông nó đẹp hơn. Sau khi gấp hết 4 góc thì Diễm sẽ lật cái bánh lên. Và mình cũng dùng cái lòng bàn tay của mình á, mình ấn cho bột nó ra đều hết 4 góc thì cái bánh của mình nó vuông vắn và nó đẹp. Diễm thấy rất là dễ dàng, không có khó ha. Đó, như vậy. Mình chưa cần chỉnh mấy cái mép ni lông bây giờ, tại vì đeo bao tay cũng hơi khó đó. Mình cứ gói hết 13 cái bánh đi, rồi sau đó mình sẽ chỉnh lại. Mình có thể tém cái miếng ni lông dư này vô, hoặc là mình dùng kéo mình cắt lại cho gọn cũng được. Vậy là mình đã hoàn thành xong mấy cái bánh cốm rồi. Bây giờ Diễm đi giới thiệu cái công thức làm bột thứ hai mà Diễm thấy rất là ngon và mình làm nhanh đơn giản nữa. Thì cái công thức này á, mình cũng dùng 300g cốm dẹp, mình không có cần rửa ha. Mình cho nó vào trong một cái tô bự bự á. Diễm cũng có 150ml nước lá dứa ha, và Diễm cho thêm 1/4 muỗng cà phê tinh chất lá dứa. Thì có tinh chất lá dứa này làm cho cái bánh của mình nó thơm hơn và cái màu nó sẽ đậm hơn. Sau khi khuấy cho đều hết rồi thì mình sẽ trộn vô trong cái phần cốm dẹp này, và mình trộn thật là đều nha. Khi mà mình thấy cốm dẹp nó thấm hết cái phần nước á, thì mình mới ngưng. Và có thể lâu lâu mình lại mình đảo lên tí xíu, không mấy là bên dưới á, nước nó lắng xuống thì nó bị đặc á. Mình để cho nó nở trong vòng 30 phút ha. Sau 30 phút thì mình cũng làm y chang như là cái cách công thức 1 đó. Mình cho 70g đường phèn và 150ml nước nha, ít hơn cái công thức 1 50ml. Và mình cũng xào ở cái lửa trung bình, làm sao cho mình thấy lúc nào cũng sôi á. Khi mà mình thấy cốm dẹp nó đã thấm đều với nước á, thì bắt đầu mình mới cho nước cốt dừa. Thì lượng nước cốt dừa là 165ml. Cho nước cốt dừa vào thì mình cũng đảo lên cho thật là đều, khoảng từ 1 tới 2 phút thì sau đó mình mới cho dầu dừa vào. Thì cái công thức này xào nhanh lắm, trong vòng chưa đầy 10 phút là Diễm thấy mình đã xào xong cái vỏ bột này rồi. Trong khi cái công thức đầu tiên á, thì mình xào lâu hơn. Khi mà mình thấy á, cái phần bột này của mình nó đã chắc á, và nó không còn dính ở dưới cái chảo nữa là mình nhắc ra khỏi bếp được.
Nhắc khỏi bếp rồi thì mình cũng trộn á, và mình để cho cái này nó nguội còn ấm tay thì mình đi gói bánh. Thì gói bánh á, cái bột này nó sẽ chắc hơn cái kia tí xíu nên có thể là nó hơi khó gói hơn, và cái bánh của mình á, khi mà mình làm xong nó không được mịn màng như là cái công thức bột, tại vì mình xào cái này nhanh á. Nhưng mà Diễm thấy á, dưới mình xào nhanh như vậy á, thì cái vỏ bánh của mình nó ăn nó có cái độ giòn, nó không có cái kiểu như là bị dai á, rất là ngon và mình làm cũng nhanh nữa. Đó, cái này là Diễm gói xong rồi nè. Cái màu thì sẽ đậm hơn tại vì mình có cho thêm tinh chất lá dứa đó. Để Diễm cắt cái bánh ra. Dưới vỏ bột của cái công thức 2 này thì mình làm xong mình có thể ăn liền luôn, tại vì nó không có bị nhão và Diễm thấy nó ngon lắm, lại tiện nữa, mình làm nhanh hơn cái công thức 1 nhiều. Còn đây là bánh mà Diễm làm cái vỏ bánh theo cái công thức 1 thì cái vỏ bánh này nó sẽ mềm và nó dẻo hơn. Vì vậy vừa gói bánh xong mình nên để cho bánh nghỉ từ 4 tới 5 tiếng mình ăn nó sẽ ngon. Bánh cốm á, mình bảo quản trong tủ lạnh thì được từ 4 tới 5 ngày, còn nếu mà ở ngoài chắc được 2 tới 3 ngày tùy cái nhiệt độ nhà mình nó mát hay nó nóng đó. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh cốm thật là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.